Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trên thế giới có vô vàn những hòn đảo xinh đẹp khiến ai cũng muốn được một lần ghé thăm. Điển hình như quần đảo Maldives đẹp nhất thế giới nằm ở Ấn Độ Dương, quần đảo Bali nổi tiếng nhất Indonesia, hay quần đảo Hawaii, thiên đường giữa đời thực. Con người chính là chủ thể bảo tồn và tôn vinh những sự xinh đẹp của tự nhiên ấy. Tuy nhiên, thực tế là có những hòn đảo mà ở đó sự xuất hiện của con người chỉ là phụ họa, bởi vì những nơi đó tồn tại số lượng động vật áp đảo và thống trị toàn lãnh địa. Nếu bạn cố đến những nơi này, những con vật có thể đá bạn ra hoặc trục xuất bạn khỏi trái đất. Để biết đó là những hòn đảo nào, hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 7 hòn đảo kỳ lạ bị động vật chiếm đóng nhé. 7. Đảo lợn. Hòn đảo Big Major tại Bahamas là địa bàn cư trú của những chú lợn bán hoang dã. Tổng nhân khẩu ở đây khoảng từ 20 đến 25 anh em nhà lợn. Ban đầu chúng không hề có ý định đóng chiếm hòn đảo này, bởi vì vùng biển nhiệt đới không phải là môi trường sống truyền thống của chúng. Đang lang thang trên rừng kiếm ăn thì cuộc đời đẩy đưa chúng đến đây. Kể từ lúc khách du lịch bắt đầu nườm nượp đến hòn đảo này, những chú lợn nhận ra rằng việc bơi và nằm trên cát cả ngày rồi được cho ăn chính là công việc mưu sinh phù hợp nhất với chúng. Tuy nhiên, không phải muốn cho ăn cái gì cũng được. Rau củ và trái cây chính là những món khoái khẩu của chúng. Những cư dân lợn ở đây hầu hết rất thân thiện và đáng yêu. Ngoài công việc chính là lười biếng nằm ngủ trên cát, thì khi thấy thuyền của du khách từ xa, những chú lợn sẽ bơi đến và bám lên thuyền để xin ăn. Dễ mến là vậy, nhưng cũng có khi vì đồ ăn mà chúng trở nên quá khích. Nếu bị một chú lợn nào đó đuổi theo xin thức ăn thì bạn không nên hoảng hốt bỏ chạy. Chỉ cần xòe hai bàn tay không thì chúng sẽ hiểu và bỏ đi thôi. Luật ngầm của địa bàn này là khi bơi cùng các cư dân lợn, chỉ được vuốt ve, tuyệt đối không cưỡi, không trêu chọc và ném đá anh em nhà lợn. 6. Đảo ngựa. Hòn đảo Antarctic nằm giữa hai tiểu bang Virginia và Maryland của Mỹ, là lãnh thổ cư ngụ của bầy ngựa hoang dã. Những chú ngựa hoang này hàng ngày lang thang kiếm ăn trên các bãi biển, rừng thông và đầm lầy muối. Theo lời kể của người dân khu vực gần đó, gia đình ngựa hoang Antarctic là nạn nhân may mắn sống sót trong vụ đắm tàu buôn tại bang Nha từ thế kỷ 17. Từ khi trôi dạt vào bờ cho đến nay, chúng đã thực sự trở thành chủ nhân của hòn đảo Antarctic này, và tổng dân số hiện tại đã là khoảng 300 nhân khẩu. Hòn đảo này là khu vực nhiệt đới, có điều kiện sống vô cùng khắc nghiệt. Những chú ngựa phải chịu đựng nắng nóng, mưa giông, muỗi và nguồn thức ăn không được phong phú và dinh dưỡng. Có lẽ vì vậy, ngựa ở đây có được bản tính mạnh mẽ và gai góc của những chú ngựa hoang đích thực. Gai góc đến mức không một ai có thể đến gần, vì đến gần sẽ bị ăn cướp. Cụ thể, một du khách đã phớt lờ cảnh báo không được chọc ghẹo động vật hoang dã trên đảo, cố tình làm phiền một chú ngựa hoang và cái kết nhận được vô cùng đau điếng. Không một động tác thừa, chú ngựa đã xúc thẳng vào chỗ hiểm của người đàn ông, khiến ông ngã ngựa ngay lập tức. Đừng có dại mà chọc điên người ta nhé. 5. Đảo cua. Khi đến đảo Christmas, hay còn gọi là đảo Giáng sinh ở Úc, bạn đừng quá ngạc nhiên khi chứng kiến cảnh tượng một màu đỏ bao quanh khắp hòn đảo, từ bờ biển, vách núi cho đến đường lộ. Đó là cuộc di cư khổng lồ hàng năm của loài cua đỏ vào mùa sinh sản. Đối với khách du lịch, đây quả thật là một vẻ đẹp độc đáo hiếm có. Trong khi đó, đây lại là cơn ác mộng đối với người dân địa phương. Việc hàng hàng lớp lớp cua kéo đến hòn đảo cũng gây trở ngại cho việc di chuyển của người dân, hay chúng có thể tràn vào nhà bất kỳ lúc nào. Chính quyền nơi đây thậm chí phải xây hầm và cầu vượt, đặt biển báo cấm người đi bộ để tạo con đường riêng dành cho chúng. Tránh tình trạng những chú cua vô tình bị tổn hại vì xe cộ, con người. Việc giết và ăn cua trên đảo là hành vi bị cấm. Hơn nữa thì cua đỏ rất độc và không hề có vị ngon, nên đừng nghĩ đến chuyện bắt bừa một con cua nào đó bỏ vào nồi lẩu nhé. Dù thế nào thì cua đỏ vẫn là một sinh vật hiền lành. Đặc biệt, chúng là những nhà sinh thái chủ chốt giúp điều hòa môi trường sống trên hòn đảo. Nếu Việt Nam cũng có đảo cua, nhưng là cua biển, cua Cà Mau thì sẽ ra sao nhỉ? Bốn. Đảo thỏ. Với tất cả những loài vật kể trên, thỏ có lẽ là loài vật lành tính và đáng yêu nhất, bởi lẽ chúng có ngoại hình vô cùng dễ thương và không bao giờ tấn công hay tỏ vẻ mạnh bạo với con người cả.
Vì điều đó mà hòn đảo Okunoshima tại Nhật Bản được rất nhiều người quan tâm. Mỗi năm, hòn đảo này thu hút gần 100.000 khách du lịch ghé thăm, bởi cư dân chủ yếu ở nơi đây chính là loài thỏ. Hòn đảo này còn có tên gọi khác là Usagizami, nghĩa là đảo thỏ. Sở dĩ có tên gọi như vậy là vì tổng số lượng thỏ ở đây lên đến 300 con, gấp nhiều lần so với số người dân đang sinh sống. Nguồn gốc của chúng được đồn đoán rằng vào năm 1971, một nhóm học sinh cùng với trường đã đến tham quan nơi đây và mang theo vài chú thỏ. Theo thời gian, số thỏ tăng lên và sống lang thang khắp hòn đảo. Tuy nhiên, không ai biết được lý do vì sao hòn đảo lại có thể duy trì số lượng thỏ lớn như vậy. Các cư dân thỏ tại đây đều là thỏ hoang nhưng lại rất hiền lành. Không giống như ngựa hoang, những chú thỏ cực kỳ thích được cưng nựng, chơi đùa và cho ăn. 3. Đảo khỉ. Ở Puerto Rico, hòn đảo Cayo Santiago khi xưa vốn chỉ là hòn đảo hoang sơ nhiều cây cối. Vào cuối những năm 1930, nơi đây lần đầu tiên trở thành nơi sinh sống của loài khỉ rhesus, được đưa từ Ấn Độ đến đây nhằm nghiên cứu hành vi xã hội và sinh sản của chúng. Sau nhiều năm thì số lượng khỉ ngày nay là khoảng 950 con sống tự do quanh hòn đảo. Với chăm ngôn sống tự lập, anh em nhà khỉ tự sinh sống mà không cần đến sự chăm sóc từ con người. Việc duy nhất con người can thiệp đó là cho ăn. Bởi lẽ nếu để chúng tự do ăn thì thảm thực vật trên đảo sẽ bị phá hủy nhanh chóng. Điều kỳ lạ là món ăn yêu thích của chúng không phải là chuối, mà là những loại trái cây khác như táo, đu đủ, dừa và các loại hạt. Loài khỉ vốn được đánh giá thông minh, thậm chí là ranh mãnh, nên khi ghé thăm đảo khỉ phải hết sức cẩn trọng, đặc biệt nếu bạn là nữ. Những chú khỉ tinh quái cực thích quấn quýt bên những cô gái và đôi khi có những hành động vô cùng khiếm nhã khiến ai nhìn vào cũng phải đỏ mặt. Chúng còn có một tật xấu ối rồi ôi là trộm đồ của khách. Liệu chúng có thật sự biết cách sử dụng món đồ lấy cắp được hay không? Loài khỉ đích thị xứng đáng được xếp vào hàng những loài hư hỏng nhất hành tinh. 2. Đảo mèo. Nếu là một con sen đam mê mèo thì chắc chắn phải biết đến hòn đảo Tashirojima tại Nhật Bản, một thiên đường có hơn 100 chú mèo sinh sống. Vì thế, tuy không có bất kỳ trung tâm thương mại hay khu vui chơi giải trí nào, hòn đảo này vẫn thu hút rất nhiều du khách đến để tham quan, chụp ảnh và chơi đùa cùng với cư dân mèo cực kỳ thân thiện. Cũng giống như đảo thỏ, số nhân khẩu mèo nơi đây lớn gấp nhiều lần so với người, và hầu hết là những người già tuổi nghỉ hưu. Các chú mèo đều được chăm sóc cẩn thận bởi bàn tay của người dân địa phương. Một điều lưu ý khi đến đây là không nên cho mèo ăn vì có thể bị bắt phạt. Tashirojima đích thực là một xứ sở tôn vinh mèo. Ngoài những chú mèo bằng da bằng thịt, thì hòn đảo này còn nổi tiếng với các địa điểm tham quan như đền thờ thần mèo hay các cửa hàng chuyên bán đồ ăn, thức uống và quà lưu niệm liên quan đến mèo. 1. Đảo rắn. Hòn đảo Ilha Grande Queimada của Brazil được xem là một trong những nơi nguy hiểm nhất hành tinh, bởi đây là khu vực sinh sống duy nhất của loài rắn độc nhất thế giới, đó là rắn hổ lục đầu vàng. Với dân số đông đảo như vậy, người ta ước tính cứ 1 mét vuông là có khoảng từ 1 đến 5 con rắn hổ lục đầu vàng. Ngoài ra, còn hàng trăm ngàn con rắn độc khác cùng sinh sống tại đây. Một giả thuyết về nguồn gốc của chúng cho rằng những con rắn đã mắc kẹt trên đảo khi nước biển dâng cách đây hơn 10.000 năm về trước. Nhà rắn ở hòn đảo này sở hữu nọc độc mạnh gấp 5 lần so với những con rắn ở khu vực khác. Vì thế khi bị rắn cắn, người ta sẽ chết ngay trong vòng 2 giờ đồng hồ. Hải quân Brazil đã ban lệnh nghiêm cấm tuyệt đối không cho ai đến hòn đảo này ngoại trừ các nhà khoa học và người canh gác ngọn hải đăng. Hoang sơ không có sự sống của con người, bao quanh chỉ toàn độc là độc. Đảo rắn Brazil chính là cơn ác mộng của con người. Đó là 7 hòn đảo trên thế giới bị các loài vật chiếm đóng. Bạn có suy nghĩ gì về những hòn đảo ấy? Hãy chia sẻ cùng mọi người xuống phần bình luận bên dưới. Và đừng quên like và subscribe kênh để cùng chúng mình khám phá nhiều điều thú vị khác của thế giới quanh bạn. Thế giới hôm nay xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.